Nhưng mà có một cái lời khuyên là tất nhiên là mỗi người có một khoản tài chính nhất định, nhưng mà trong ngôi nhà thì chú ưu tiên nhất cái bếp. Cái bếp. Mọi người hay ưu tiên cái phòng khách và cái salon rất là lẫy, nhưng mà để trả cho cái phí cho ngôi nhà cái bếp thì rất là ít. Thực ra mình dùng cái bếp nhiều nhất trong tất cả các phòng, cho nên mà cái đó nó sử dụng nhiều cho nên mình ưu tiên cho nó thì mình sướng lắm. Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người một cái căn bếp hình chữ L. Đây là căn bếp rất là phổ biến của những gia đình Việt Nam. Và căn bếp này đặc biệt là không có hệ tủ bếp trên nhé, và cũng không hề có hút mùi. Vì lý do là thứ nhất là khu vực này nó đã rất là thông thoáng, rất là nhiều cửa sổ, nên cái việc mà hút mùi sẽ không cần phải lắp đặt nữa. Và cái thứ hai là cái việc lưu trữ không gian bên dưới nó đã đáp ứng đủ và thoải mái rồi, nên chủ nhà cũng không cần thiết phải bổ sung hệ tủ trên. Nếu như có nhu cầu thì sẽ được lắp về lâu và dài, sẽ bổ sung sau nhé. Còn hiện tại bây giờ thì với cái không gian bên dưới, mình thiết kế căn bếp này với rất là nhiều những cái hệ ngăn kéo, thì cái việc lưu trữ của chủ nhà sau khoảng thời gian 2 tháng là như thế nào, mình sẽ mở từng ngăn kéo cho mọi người xem cái quá trình thực tế chủ nhà sử dụng và lưu trữ có lắp đầy hết những cái không gian này không nhé. Rồi, đầu tiên là ở khu vực này thì mọi người chúng ta sẽ thấy rằng đây chính là một cái ngăn kéo nhỏ này, ở dưới sẽ là một cánh cửa lớn để mở ra. Thì bên trong lúc đầu mình dự tính là lắp một cái máy lọc nước, thì chủ nhà cũng thống nhất như thế, nhưng mà trong quá trình thực tế sử dụng thì cái máy lọc nước bỏ vị trí này vẫn chưa cần thiết tới, nên là chủ nhà sẽ mua những bình lọc nước để ở vị trí khác. Còn trong này thì vẫn bỏ những cái thứ cơ bản thôi, rồi là để lưu trữ nhẹ nhàng. Bên trong nó vẫn còn trống rất là nhiều. Rồi tiếp đến ở trên này là một ngăn kéo nhỏ nè, bên trong này mọi người thấy rồi đó, là nó vẫn còn rất là nhiều không gian còn thừa thãi, còn trống đây. Rồi tiếp tục bên này là 3 cái ngăn kéo lớn nè, mình sẽ cho mọi người thấy nè. Nguyên tắc làm ở đây là mình sẽ cho cái ngăn kéo ở trên nè là ngăn kéo nhỏ, ở giữa là ngăn kéo có kích thước tầm lớn nhất, và ở dưới đây là ngăn kéo kích thước nhỏ lại thôi. Lý do vì sao? Bởi vì cái sự thuận tiện là cái trên nè là thuận tiện nhất, là ngăn kéo trên cùng. Ngăn kéo thứ hai là ngăn kéo cũng thường được sử dụng, và ngăn kéo thứ ba là dường như là ngăn kéo lưu trữ. Bởi vì khi mà chúng ta muốn lấy nó thì bắt buộc chúng ta phải ngồi xuống như này, rồi từ đó chúng ta mới kéo nó ra để lấy đồ. Chính vì thế là tần suất thấp nhất, ít dùng thì chúng ta cho nó diện tích hợp lý thôi. Đấy, nên mình chia lý do là nhỏ và lớn nhất, sau đó là trung. Đó là cách chia của mình. Cũng có nhiều người họ chia làm 3 kích thước bằng nhau cũng hợp lý, hoặc là trên nhỏ, giữa trung và dưới to cũng được. Đấy, mở ra cho mọi người cùng xem nè. Bên trong mọi người thấy rồi đó, rất là nhiều những cái tô, cái dĩa được chủ nhà sắp xếp trong này. Dường như là đồ nó vẫn còn rất là ít so với những cái diện tích lưu trữ. Ở giữa nè cũng còn trống rất là nhiều đó. Còn bên dưới thì sao ạ? Chủ nhà đang để một số cái son nồi, cái nắp trong này vẫn còn khá là trống trải. Rồi qua bên khu vực này, đây là khu vực chậu rửa. Thì khu vực chậu rửa thì mọi người thấy sao ạ? Nhìn thì chúng ta thấy cái không gian này nó không có đồ đạc gì đúng không ạ? Không phải là được sắp xếp hay là dọn trước đâu, mà lý do là chủ nhà cũng có bao nhiêu đồ thì để đưa xuống hết những cái hệ ngăn kéo rồi, thì nên trên cái mặt bếp này nhìn một cái không gian nó trống trải y như là để được sắp đặt á. Nhưng mà thực ra không phải sắp đặt, mà thực sự nó đã gọn gàng như thế. Đây, ở đây sẽ là một cái vòi nước, cái chậu rửa. Của bên dưới này để cho mọi người thấy những cái điểm đặc biệt của nó. Một cái ngăn bóc két nhỏ, mở ra bên trong sẽ đựng được những cái như là dao cạo râu này, hoặc là những cái bàn chải nhỏ này, những cái dụng cụ nhỏ nhỏ này sẽ được lưu trữ bên trong này. Đây cũng thế nha. Đó, một cái ngăn nhỏ nhỏ như này nhưng mà nó rất là tiện ích, bởi vì có những cái vật dụng nhỏ thì chúng ta mới dễ dàng lấy được, và chúng ta hay bị quên, đặc biệt là những cái như này này không biết bỏ ở đâu, thì những cái ngăn kéo này sẽ hợp lý. Và ngăn kéo này nó cũng là ngăn kéo để tận dụng cái không gian phía trước của cái chậu rửa. Thông thường là người ta hay làm cái mặt này là mặt chết nè, ít sử dụng tới nó. Rồi ok, tiếp tục là phía bên dưới. Phía dưới này, đây là một cái ngăn kéo hình chữ U và ôm trọn cái phần bộ sản của chậu rửa, và là một trong những cái mà mình rất là ấn tượng và muốn mọi người hãy xem đây là một cái minh chứng cho cái việc mà chúng ta làm những ngăn kéo bên dưới chậu rửa nó sẽ phát huy cái sức mạnh như thế nào nhé. Đó, ở đây thì chủ nhà cũng đựng một số cái rổ rồi thôi. Đấy, nhu cầu chứa đựng bên trong này vẫn còn trống rất là nhiều. Rồi phía bên dưới là gì ạ? Vẫn là một cái ngăn kéo. Ngăn kéo này thì nó đâm thẳng vô trong luôn, và nó không phải làm chữ U nữa, bởi vì nó không bị vướng bởi gỗ sẻ. Đây, chúng ta vẫn có rất là nhiều cái không gian trống mà chủ nhà chưa dùng hết. Và đặc biệt ở căn bếp này là hình chữ L, chính vì thế nó sẽ có những cái phần gọi là góc giao nhau. Mình sẽ kéo cho mọi người thấy nè.
Ở đây thì được làm những cái ngăn kéo ở vị trí góc nha. Bên trong nè rất là nhiều những cái vấn đề gia vị được chứa đựng ở đây, rất là thoải mái luôn. Đây, như là hành tỏi nè, được đặt trong ngăn kéo nhỏ nè. Nó thuận tiện lắm nha mọi người. Ví dụ như mình đứng nấu ở vị trí này thì chỉ cần quay qua bên này thì mình có thể là lấy được những cái phần gia vị mình cần. Dùng xong thì mình sẽ đóng lại rất là gọn. Rồi ở giữa nè, dường như là không gian rất là nhiều mà chủ nhà chưa khai thác hết. Đây, đựng những cái đồ khô vẫn đựng được bên trong này nhé. Rồi bên dưới đây cho mọi người thấy nè, chứa được rất là nhiều đồ. Vì mỗi ngăn như này á chịu tải lên tới 50 kg, những ngăn còn lại thì chịu tải được khoảng 40 kg. Do cái bộ ray chúng ta chọn lựa từ 40 nè, 50 nè, hoặc là 70 kg do chúng ta lựa chọn nhé. Đây đều là những cái phụ kiện của hãng Blum hết. Rồi đóng vào rất là êm nhé. Rồi qua khu vực này, đây là một con bếp từ. Thì bếp từ này thì nó là bếp từ 2 buồng nấu. Bên dưới thì nó vẫn là như những cái bố trí thông thường, đó là một cái ngăn kéo nhỏ, đựng ở giữa là dao thìa muỗng đũa. Nhưng mà ở đây chủ nhà chưa có bổ sung những cái tấm lót cho ngăn kéo, cũng chưa có bổ sung những cái khay chia, nên cái việc mà đựng những cái này á, nó vẫn còn rất là lộn xộn. Chính vì lý do lộn xộn như thế là chủ nhà muốn biết được rằng là cái nhu cầu mình chứa đồ ở đâu, vị trí nào cần thiết, thì từ đó mới đề xuất, mới lựa chọn những khay chia, những cái tấm lót cho hợp lý. Bổ sung sau không ảnh hưởng gì hết. Nhưng đầu tiên là chúng ta phải biết được rằng là chúng ta sẽ sắp xếp những cái cơ bản đó ở đâu trước, thì sau đó chúng ta mới biết và chúng ta thiếu gì để mua. Chứ còn nếu như lúc đầu á, mà sắm cho đầy đủ hết những cái khay chia, những cái tấm lót thì nó quá đầy đủ thì chúng ta lại trở nên là không biết sử dụng như thế nào cho hết. Đó, chính vì cái sự lộn xộn này thì chủ nhà mới biết mình đang thiếu cái gì và cần bổ sung thêm cái gì. Ở đây thì mọi người nên nhớ nè, bếp từ thì nó sẽ có phần thoát nhiệt xuống bên dưới. Thì những cái như là dao thìa muỗng đũa này thì nó sẽ có một cái lượng nhiệt nó sái khô cơ bản khi mà chúng ta nấu bằng bếp từ này. Rồi tiếp đến bên dưới thì cái nơi này thì thông thường cũng sẽ là để son nồi đây, và chủ nhà cũng bố trí một số cái son nồi ở vị trí dưới này. Rồi đây là ngăn kéo thấp bên dưới. Dường như là trong quá trình mà sử dụng 2 tháng á, thì những cái đồ mà chủ nhà đang có sẵn á, vẫn còn rất là ít so với cái sức chứa của cái hệ thống bếp dưới này. Mình thấy là riêng cái tủ này á, sức chứa của nó có thể tăng lên gấp vài lần so với những căn bếp mà chúng ta dùng những cánh mở nhé. Rồi tiếp đến là một cái phần mình rất là yêu thích, đó chính là cái nơi để chứa đựng gia vị. Thì cái nơi chứa đựng gia vị này á, thì ở trên là những cái chai có chiều cao như này, rất là hợp lý. Còn bên dưới là cũng là những cái chai thủy tinh nặng hơn, được nằm bên dưới và ít dùng hơn. Và cái ngăn gia vị này á, mình khuyến cáo mọi người nên sử dụng nó rất là hợp lý nha. Nè, chúng ta rất là thuận tiện, bởi vì trong quá trình đứng nấu nướng á, thì nó nằm bên trái hoặc bên phải của tay chúng ta, thì chúng ta rất dễ dàng để có thể là lói nó để sử dụng, rất thuận tiện. Còn bên phía này thì mình bố trí một cái ngăn kéo nhỏ. Trên thì chủ nhà để những cái như là máy tính nhỏ nè, hoặc là giấy tờ sổ sách, cũng rất là gọn nhé. Bên dưới là một cái cánh cửa lớn được kéo ra. Bên trong là có thêm một cái ngăn nhỏ nữa để đựng thêm một số cái giấy tờ quan trọng, hay còn gọi là một cái ngăn kín để cất những cái đồ mà ít dùng hoặc là ít muốn ai đụng vào. Đấy. Còn bên dưới nè để những cái đồ mà nó có chiều cao hơn. Mình đã chia sẻ cho mọi người xong là tổng quan cái căn bếp chữ L này với cái sức chứa vô cùng lớn, và người chủ nhà dường như là chưa có khai thác nó hết sau khoảng thời gian 2 tháng, và đồ đạc vẫn còn chưa có bổ sung đầy đủ những ngăn kéo này. Chính vì thế là cái việc mà làm cái hệ tủ trên ở giai đoạn này dường như là không cần thiết. Không biết thì tương lai chủ nhà có phát sinh nhiều đồ để chứa trong cái hệ tủ này không thì mình không rõ, nhưng mà hiện tại bây giờ thì mình thấy là nó vẫn còn trống rất nhiều. Rồi sau 2 tháng nó sẽ có những cái nhược điểm gì để mình sẽ chia sẻ cho mọi người thấy nha. Thì đây là một cái căn bếp làm bằng gỗ công nghiệp. Gỗ công nghiệp đây là loại xanh MDF của An Cường. An Cường là một hãng cung cấp gỗ công nghiệp thì đã nổi tiếng rồi. Nhưng mà khi làm gỗ công nghiệp này chúng ta cần lưu ý, đó chính là yếu tố bị ẩm, bị mối mọt thì của bền tại người. Nếu chúng ta không hiểu về đặc tính của nó và không quan tâm đến cái độ bền của vật liệu này, thì đôi khi là có những cái ụ mối nhỏ chúng ta không quan tâm thì nó sẽ tấn công, đục hư hỏng những cái tủ này. Hoặc là nếu như nhà ai mà ngập nước thì chắc hẳn là chúng ta sẽ không thể làm những cái vật liệu gỗ công nghiệp này. Còn lại chủ nhà là một người am hiểu kiến thức về vật liệu, có sự tìm hiểu, biết rõ nó, thì người chủ nhà mạnh dạn chọn vật liệu này. Thứ nhất là giá thành nó hợp lý, thứ hai là cái bề mặt phủ của nó cũng khá là đa dạng để có thể là đầu tư cho căn bếp. Nhưng mà riêng cái yếu tố độ bền thì khu vực chậu rửa nè,
chọn một chiếc chậu rửa chất lượng. Thứ hai nữa là bên dưới chậu rửa, những cái ngăn kéo nè được làm bằng nhựa nha mọi người, được làm bằng nhựa nên là không lo lắng tới yếu tố độ bền hoặc là rò rỉ. Chậu đã tốt rồi, cộng thêm ở đây bằng nhựa nữa thì chọn đúng và phối đúng thì nó sẽ tăng cái độ bền của tủ bếp. Ở đây thì mình có chia sẻ thêm nè, vì khu vực này á, là mình tính là để làm gì ạ? Để một cái bình đựng nước, bình lọc nước á, hoặc là máy lọc nước ở đây thì đôi khi nó có thể là rò rỉ nước. Chính vì thế cái khu vực này nè, cái tấm đáy nè, cái tấm lưng nè, và tấm hông nè, mình cũng đều làm bằng vật liệu nhựa cả. Nên chính vì thế là nhiều người lo lắng là ủa, những chỗ mà sẽ sau này lắp đặt những cái thứ đó nó bằng nước, nó liên quan tới độ ẩm thì nó có bị hư hỏng hay không? Thì mình cũng đã tính luôn từ giai đoạn đầu cho chủ nhà rồi. Đấy, thì đối với căn bếp này sử dụng rất là nhiều ngăn kéo, nhưng cái cách mở ở đây là chủ nhà muốn chọn những cái tay nắm nhẹ nhàng để cầm nắm ra, bởi vì người lớn tuổi họ cũng chẳng thích cái công nghệ mà tự động để đứng vào nó tự động chạy ra rồi, nên họ muốn là lắp những tay nắm nhẹ nhàng như thế này đó, gắn vào đây để có thể là kéo ra. Có tay nắm thì sẽ dễ dàng cầm nắm để kéo ra hơn, còn ai mà có điều kiện hơn thì sẽ lắp những cái bộ điện, chỉ cần chạm chân vào như này thì nó sẽ tự động chạy ra. Có rất là nhiều cách, nhưng mà đối với mình một cái tay nắm đen đen nhỏ nhỏ này thì nó cũng là một cái điểm nhấn cũng khá là hay. Nhiều người thì có thể là làm cái tay nắm nổi bên ngoài thì cũng được, có nhiều cách, nhưng mà có tay nắm thì nó vẫn là thuận tiện cho cái lực mà chúng ta kéo nó ra. Ở căn bếp này á, thì màu dưới là đang phối là màu vân gỗ, còn mặt đá của nó là một cái mặt đá đen. Lại có nhiều người có ý kiến là ủa, cái mặt đá đen này thì nó cũng không có sang ra lắm, nó cũng ở mức độ bình thường. Thì thực ra cái việc mà chọn lựa thì mỗi người có một cái sở thích, cái nhu cầu khác nhau. Cái mặt đá đen này nó cũng không làm cho cái giá trị căn bếp bị giảm đi, mà thậm chí nó phù hợp với là cái người chủ nhà. Họ thích những cái gì đó màu sắc nó dễ vệ sinh, ít bị bám bẩn, rồi cộng thêm là giá thành nó cũng ở mức hợp lý. Nó là dòng đá tự nhiên nên cái độ bền của nó cũng khá là ổn, và trong quá trình lắp đặt và thi công nó thì mình thấy nó khá là đẹp, và độ cứng chắc thì cũng không phải lo lắng. Đấy, nên là tùy vào cái nhu cầu và cái mong muốn của chúng ta thì từ đó chúng ta lựa chọn. Có nhiều người thì họ thích màu trắng, nhưng riêng chủ nhà này thì họ thích đá màu đen để phù hợp với lại những cái phần cửa này đã có sẵn những cái tấm đá đen ở những cái bờ cửa sổ rồi. Đấy, nên chúng ta phải lưu ý rằng khi một căn bếp thì chúng ta nhìn vào á, cái điều đầu tiên chúng ta có thể đánh giá đó là về mặt công năng của nó. Còn cái vấn đề thẩm mỹ thì đó là thuộc cái gu của người chủ nhà, chúng ta sẽ không can thiệp, mà chúng ta sẽ can thiệp những yếu tố là công năng của hệ tủ đó nó đã hợp lý hay chưa, có điểm gì mà chúng ta học được từ căn bếp đó. Ví dụ như căn bếp này thì mình khuyên mọi người là không cần làm tủ bếp trên, nếu như có làm phải vài năm sau biết rõ nhu cầu chúng ta cần chứa đồ thì chúng ta mới làm ở trên. Còn riêng về cái chậu rửa này, nhiều người đặt câu hỏi là sau khi rửa chén xong thì chúng ta sẽ úp nó ở đâu, đúng không ạ? Thứ nhất là có cái rổ nhỏ này để chúng ta úp vào. Thứ hai nữa là sẽ có một cái nơi ở đây để chúng ta úp những cái đồ mà ướt á, úp vào đây nó sẽ ráo nước và chảy xuống đây. Xíu nữa thì mình sẽ quay cái đó cho mọi người cùng thấy. Rồi ở đây thì chủ nhà có đặc biệt đầu tư rất là lớn, đó chính là một cái bộ chậu vòi của nhỏ. Vòi này thì vòi rút doi. Đây có thể là vệ sinh xung quanh tất cả các ngóc ngách của cái chiếc chậu rửa này. Và thứ hai nữa là có thể là chuyển chế độ nước. Chiếc chậu này nhá, thì mình dường như là khá là tâm đắc về nó, và kể cả chủ nhà khi mà được sử dụng này thì họ cũng khá là hài lòng. Sau cùng thì mình muốn chia sẻ cái video này cho mọi người thấy được rằng là với một căn bếp thì chúng ta đầu tiên phải hiểu rõ được cái nhu cầu của chúng ta, là chúng ta sẽ cần là lưu trữ như thế nào. Thì có thể là không cần làm một lúc cả trên lẫn dưới như cái thói quen thường lệ của nhiều người hay làm tủ dưới được thì phải làm luôn tủ trên, lắp cho nó đầy đủ. Thì đối với căn bếp này sẽ đi ngược và bỏ đi cái tư tưởng đó, là chỉ cần làm cái hệ mà chúng ta thường xuyên sử dụng và nâng cấp nó ở mức độ là cao cấp nhất, thì về mặt trải nghiệm, về mặt lưu trữ nó đã đáp ứng đầy đủ với chúng ta rồi. Còn thiếu cái gì đó thì bổ sung sau này, tránh trường hợp mà chúng ta dàn trải cái kinh phí làm cả trên lẫn dưới nhưng mà chẳng thứ gì ra thứ gì, rồi sau này cái trải nghiệm sử dụng nó bị kém đi. Đó là do chúng ta lựa chọn nha. Hy vọng rằng với cái video này sẽ giúp cho mọi người có cái góc nhìn hiểu hơn về một căn bếp dưới đầy đủ công năng nó sẽ là như thế nào. Rồi, thì chào chú. Thì cái căn bếp này thì bên cháu là cũng thi công xong, thì hiện nay là chú sử dụng được khoảng 2 tháng rồi. Thì cháu thì cũng mới vừa quay xong căn bếp của chú, thì cũng muốn là xin cái chia sẻ cái trải nghiệm của chú sau khi mà căn bếp này hoàn thành được 2 tháng. Thì về mặt mà gọi là công năng lưu trữ này, thì đến nay thì cháu thấy là chú vẫn chưa sử dụng hết về cái mặt lưu trữ, nhưng
tương lai thì chú có lắp đài cái không gian của cái hệ tủ này không, và chú có ý định là sẽ làm cái hệ tủ trên hay không? Thế thì cháu muốn nhận cái phản hồi của chú. Sau khi cháu làm mà chú sử dụng được 2 tháng ấy, Dạ. thì chú cảm nhận là nó vẫn dư thừa. Dạ. Thực ra cái đồ của chú là nó còn lẫn đồ cũ, phải đến 1/2. Dạ rồi. Cho nên là nếu mà để gọn gàng ấy, chú thải loại nó ra, Dạ. thì chú giải phóng được 1/2 nữa, Dạ rồi. thì nó lại càng dư nữa. Đấy, cháu xem thực tế là chú đang dùng đấy, nhưng mà đấy là đồ cũ muốn bỏ đi nhưng mà chưa lọc, Dạ. thì nó đã dư thừa rồi mà. Là chứng tỏ là đã dư một phần công năng rất lớn rồi. Thế thì cháu nghĩ là cái về yếu tố mà phát triển lên hệ tủ trên là chắc chú sẽ không có ý định đó nữa. Không làm gì. Dạ. Bởi vì cái nhu cầu nấu nướng thực tế hàng ngày thì mình tập trung cái hệ tủ dưới là nhiều Rồi nhất. rồi, nó dư thừa rồi còn làm gì. Cháu còn thấy chú để 2 cái ngăn kéo để sách vở mấy các thứ là gì? Dạ đúng rồi. Là do nó không còn chỗ để nữa, Nên mình mà để nó cũng rất là tiện cho. Dạ rồi. Có nhiều người họ hay nói á, là nếu như mà chú chọn vật liệu gỗ này thì mối một này là ẩm ướt này, nó sẽ nhanh bị hư. Thì khi mà chú chọn vật liệu gỗ công nghiệp này thì chú có cái suy nghĩ gì không? Thực ra chú cũng dùng, chú chuyển nhà nhiều lần. Dạ Chú rồi. có qua 2 cái đời bếp rồi. Dạ Thì chú biết là cái gỗ mà nhà chú toàn dùng gỗ công nghiệp này, Còn mà nó không có sao cả, rất là tốt. Dạ. Mà mình không để nó ướt thì nó có cái giường của chú dùng đến 10 mấy năm rồi nó vẫn còn nguyên như thế. Dạ rồi. Mặc dù chú di chuyển nhiều, nhưng gỗ công nghiệp là dùng rất là thích, không mối mọt. Thế thì yếu tố đây là gọi là của bền tại người. Nên là trong quá trình mà cháu thấy á, nhiều người á, là cái tư tưởng là người ta rất sợ gỗ công nghiệp. Sợ ở đây á, là trải qua 5 tháng nó không có được bền như là những cái vật liệu khác. Thì cái việc mà vệ sinh, cái cách mà bảo quản cái hệ tủ của chú á, có cái điều gì đặc biệt hơn không? Không, chú thấy chỉ cần là chống ẩm, đừng để ướt vào thôi. Dạ rồi. Còn không khí ẩm tự nhiên đây thì qua nhiều năm tháng, hàng chục năm thì nó cũng không thấy sao cả. Dạ rồi. Đấy, hai nữa là cái mặt tiết diện mà nó cắt ấy, nó phải bọc đúng cái này. Nói chung là một tấm Đừng hở cái cốt nó ra. đừng có hở cái cốt xanh ra. Dạ rồi. Đấy, cái chỗ đó. Cái này thì nó phụ thuộc ở đơn vị thi công. Qua quá trình mà cháu thấy thì có nhiều đơn vị trong quá trình làm ra một cái sản phẩm thì có những vị trí mà che lắp hoặc là mặt lưng á, là người ta đôi khi người ta không có dán. Người ta nói chung là bỏ qua cái chi tiết đó. Thì cái yếu tố bị hư hỏng á, là tấn công từ những cái vị trí mà không dán cạnh dán chỉ đó, thì nó khiến cho bị hư hỏng. Nhưng mà cái việc đó là của bền tại người, nhưng mà yếu tố ví dụ như tấn công từ thiên nhiên như là bị ngập lụt hoặc là mối một, thì cái đó cháu thấy vẫn nhiều người họ lo lắng cực kỳ. Chú không thấy mình bây giờ khả năng lập được nó ít có. Dạ. Đấy, thứ hai là chú thấy dùng cái gỗ công nghiệp ấy, nó giữ được cái mặt phẳng. Dạ rồi. Những cái ngăn kéo, những cánh thủ nó không bị biến dạng, Không bị mo bị cong. không bị mo bị cong, không bị nứt. Dạ. Chắc chắn là gỗ thịt là bị những cái chuyện đó, mà trông rất là khó chịu. Mà hai nữa là cái bề mặt của nó, dù đánh vác hay là sơn gì đó, nó cũng bị bạc đi. Dạ. Bạc nó không đều. Dạ. Còn gỗ công nghiệp thì nó giữ y như mới. Dạ rồi. Đấy. Có mỗi là mình đừng có làm ướt nó thôi. Dạ rồi. Chứ còn không nghĩ ẩm thì cũng không sao cả. Dạ. Rồi cho cháu hỏi thêm nữa là về cái mặt đá bếp, nhiều người hay hỏi chú là tại sao lại dùng cái màu đen này? Có nhiều loại đá như là thạch anh mà sao chú không dùng, mà chú lại dùng cái dòng đá đen này? Cái phong cách của chú là phong cách nhà vườn. Nhà vườn. Chú thích là nó mặt đá thế, và cái tường nhà chú thì nó trắng thế này, thì chú cho cái màu đen vào để nó phù hợp với cả cái màu cửa sổ để ra vào. Chú có lo lắng tới yếu tố độ bền của mặt đá không? Bởi vì Chú đá... không lo lắng về mặt bền, Dạ. bởi vì nó là đá rất tốt. Chú dùng cái này rồi, chú dùng ngoài Hà Nội là chú Thế thì cái dòng đá tự nhiên này đối với chú là phù hợp, đúng rồi. Dạ rồi. Thì trong cái căn bếp này nè thì có một cái bếp từ. Thì cái việc mà sử dụng bếp từ đối với cái người ví dụ như lớn tuổi thì đặc biệt là chú thì có ảnh hưởng gì về cái vấn đề trải nghiệm sử dụng không? Thực ra nó không có ảnh hưởng gì. Bếp từ nó cũng rất là đơn giản, sử dụng rất là đơn giản. Nó có số, càng số lớn ấy thì nó càng nóng. Dạ rồi. Đấy, mà nó cũng rất là an toàn, mà nó chỉ nóng cái đế nồi thôi. Dạ. Chứ nó không nóng ra cái thành nồi và cả cái mặt bếp, nó không bị nóng. Dạ rồi. Mà rất là tiết kiệm điện, là vì nó chỉ đốt nóng ở dưới. Dạ. Chứ còn cái bếp mà hồng ngoại ấy, thì nó phải đun nóng tất cả cái hệ thống, cho nên nó tản rất là nhẹ. Đây nó rất tập trung mà rất là tiết kiệm. Dạ Chú rồi. thấy tiết kiệm. Chú dùng cái bếp ga từ cách đây 10 mấy năm rồi. Dạ. Chú thấy cái này là tiết kiệm từ Tiết kiệm mà rất bền. Dạ. Bền, an toàn. Rồi
Thì trong cái quá trình mà làm bếp chú nè thì cháu có để ý là chú tập trung cái phần mà vòi với lại chậu rửa. Thì đây là hai cái phần mà chú tập trung cái số tiền cũng khá nhiều dồn vô nó. Thì chú có lưu ý gì với mọi người về cái mặt mà khi mà chú sử dụng chậu với lại vòi đắt tiền hay là của thương hiệu đến từ Nhật không? Chú cũng trải qua nghiệm qua rất là nhiều nhà, cho nên là chú cũng sử dụng nhiều bếp. Thì chú trong quá trình sử dụng ấy, thì chú thấy là cái vòi là cái quan trọng nhất. Mấy khi là cái chậu nó thủng, mà cái vòi mà nó bị rỉ ra, đóng nó không ngắt, nó cứ rỏ tong tong thì rất là khó chịu. Và nó rất là nhiều những cái khớp nối, nếu mình không dùng cái đồ cẩn thận ấy, nó bị rò rỉ ở những cái khớp nối ra, nó làm hỏng tủ mình ra. Cho nên chú coi trọng nhất là cái vòi, mặc dù nó mắc tiền mà chú vẫn rất là ưng. Chứ còn những cái chậu nó không hay hỏng. Còn về cái chậu này á, thì nó là chậu của Nhật. Thì khi mà chú chọn nó thì đồng thời nó cũng mang lại cho chú những cái mặt lợi thế về cái phần ngăn kéo bên dưới. Thì chú có thấy hài lòng về cái phần mà ngăn kéo? Chú không lo lắng gì cái ngăn kéo ở dưới cả. Thực ra cái mà cái lo là ở dưới chậu rửa thì nó nguy hiểm nó bị ẩm, bị ướt. Nhưng thực ra nó lại cái gốc của nó là vấn đề van vòi. Cái hệ thống cấp nước của nó. Nó mà ngon lành như cái chậu Nhật này, cái vòi này của chậu Nhật thì chú thấy nó như là ở một cái tủ khác thôi. Nó khô ráo bình thường. Khô ráo bình thường, làm gì phải sợ. Nên là mình làm ngăn kéo bên dưới không có lo lắng cái yếu tố bị thấm, bị nhỏ nước nữa. Rồi. Có cái gì đâu mà nhỏ. Nếu mà van vòi và cả hệ thống thoát nước của Nhật này thì chú nghĩ tốt hơn những cái gì chú từng biết. Châu Âu, châu Việt vứt đi Tây Ban Nha không thua xa nữa. Với một cái căn bếp mà nó rộng như này á, thì khi mà chú sắp xếp đồ đạc á, chú có muốn đưa nó vào hết trong hệ tủ không? Hay là chú muốn bày biện trên mặt bếp? Chú muốn đưa nó vào hệ tủ để cái bề mặt bếp mình lưu động, mình di chuyển những cái thứ mình đang sử dụng nó rất là tiện lợi và nó sạch sẽ, nhất là tiện lợi. Nhìn nó gọn cái không gian. Bởi vì cháu để bừa đến đấy, chứ rằng cháu xê dịch bát rồi son rồi chảo các thứ nó rất là vướng víu. Nhưng mà để thực hiện, để đưa những cái đồ đó vào trong cái hệ tủ á, thì bắt buộc là bên dưới chúng ta bố trí những ngăn kéo thì nó mới dễ thuận tiện. Đúng rồi. Cái ngày trước con thấy là nhiều người làm cánh cửa mở, một lần muốn cất cái gì đó thì họ cũng cảm thấy nó phải mất đi vài cái công đoạn. Cho nên ngay từ đầu đó là chú đề nghị cháu là làm hết cửa cái ngăn kéo cho chú. Bởi vì chúng có rất là nhiều kinh nghiệm về sử dụng tủ. Xưa nay người ta hay làm một cửa tủ cánh, gần như những cái đợt nó lại không sử dụng hết không gian, không chứa đựng được, mà mỗi lần lại cúi xuống đầu lưng cái chia nó lại nhìn cái ở ngoài thì nó che với cái ở trong. Chú kéo ra cái chú nhìn toàn bộ luôn. Thế là lấy cái gì cái nhanh nhất lẹ, rất là tiện, đẩy một cái nhẹ vào, sướng lắm, không phải cúi lưng nghiếc gì. Mình quan sát được để chọn cái gì đó nó rất là dễ. Tiếp đến là về cái phần mà tay nắm, thì nhiều người nói là tại sao chú lại không lắp cái đồ bằng điện để nhấn mở đi, mà lại phải lắp những cái tay nắm như thế này? Nhấn mở vì chú cũng là người lớn tuổi mà có hai người sống, thời gian nó không bị quá thiếu. Nhưng các cháu trẻ đôi khi nó cũng cần nhanh thì nó ẩy cái thì tự nó vào nó làm cái gì khác. Nên chú cũng lớn tuổi rồi, cũng phải hoạt động đi một tí cho nó khỏe, chứ lại cứ nói chung là mình muốn thao tác bằng tay chân, thao tác bằng chân nó dễ chịu hơn. Nếu mà làm những ngăn kéo này á thì có cái ngăn nào mà ví dụ như là một thời gian dài chứ không sử dụng tới không? Chú vẫn dùng hết đấy. Có cái là dùng ít, dùng nhiều do là mình sắp đặt. Cái nào ít dùng thì mình để dưới. Đó, cái nào mà hay dùng thì để lên trên. Đấy, thế thì nó rất là tiện. Tại vì cháu thấy là một cái vấn đề á, là nhiều người có cái thói quen là bỏ cái đồ vô trong góc. Sau một thời gian họ không biết cái đồ nó nằm ở đâu. Là bởi vì nó kín bên trong đó rồi. Cái đồ bên ngoài là cứ đè cái đồ bên trong, kín hết không gian. Còn cái này thì dường như là chú kéo và chú mở ra hết, chả sót cái gì cả. Thế thì định kỳ có khi nào chú hay mở mấy ngăn kéo để cho nó thông thoáng không? Có, chú thường xuyên, nhất là cái thời tiết ở Đà Nẵng này nó cũng hay ẩm. Nó có cái mùa mưa thì chú thường là buổi tối chú mở ra. Sáng đi ngủ. Chú có sợ mấy cái côn trùng như là gián nó bò vào không? Không, chú không thấy sợ, là vì nó sạch là sạch từ ngoài. Chứ không phải là tự nhiên côn trùng nó chui vào đấy. Nếu mà cái nhà của mình nó sạch thì chúng nó không vào. Chú không bị thấy một con gián nào cả. Thế là gián là do mình ở bẩn. Do mình ở bẩn ở môi trường ngoài lây sang cái tủ, chứ không phải tự cái tủ nó sinh ra. Thế thì khi mà làm xong cái tủ này nè thì cái điều gì chú ấn tượng nhất?
chú thấy ấn tượng nhất thì nó chẳng nó rất là nhiều thứ mà chú hài lòng. Chú chỉ muốn nói là không chê cái gì cả. Cái ý định ban đầu và cái tưởng tượng ban đầu mà chú đặt yêu cầu để cháu làm thì nó đều làm chú hài lòng cả, mà đúng như dự kiến. Nói chung thì cháu thấy một điều là trong quá trình làm thì đương nhiên nó không thể suôn sẻ hết được. Nó sẽ gặp những cái lỗi, đặc biệt là về thi công, có những cái điểm mới đối với cháu và đối với chú là người sử dụng thì cũng sẽ gặp bất ổn. Nhưng mà trong quá trình đó thì cũng hai bên tương tác với nhau để thống nhất và xử lý cái lỗi đó. Thì cháu cũng thấy một điều là đối với ngăn kéo này nè, thì để mà người thợ họ có thể làm được đó, thì bắt buộc là họ có cái thời gian tìm hiểu và họ trải qua những cái công trình cơ bản thì mới có thể là tổng thể nó đòi của được. Và cái cháu thấy ở đây á, thì về cái phần mặt bằng nhà chú thì trong quá trình làm thì nó cũng có phần không bằng phẳng, và đó là cũng một cái điểm mà bên cháu là không khảo sát kỹ, dẫn tới là khi mà chỉnh các cái hệ ngăn kéo thì nó bị lỗi. Đây cũng rất là khó khăn bởi vì cái công đoạn đầu mình không có làm tốt. Bởi vì chú di chuyển nhiều cho nên là chú biết là đầu tiên anh làm những cái module này nó rất là hay, nó rất là chính xác. Nhưng nó phải nằm ở trên cái mặt phẳng. Chứ nếu như nó không, cái sàn nhà thì không phải nhà nào cũng phẳng đâu. Đôi khi thợ họ nằm nghiêng, họ cứ tính là để nước nó chảy ra. Thế đâm ra là mặt sàn không bằng phẳng, mà không bằng phẳng ấy, thì dẫn đến cái tủ chỗ đóng cân bao nhiêu nó cũng bị lệch hết. Mà lệch một cái là lệch tất cả, cho nên nó rất vất vả. Cho nên trước khi thợ đến làm nhà nào ấy, theo chú là các cháu phải đo cái nền, đánh giá cái nền cao thấp, điều chỉnh cái chân của nó sau để đánh giá mặt phẳng. Thì nó lắp rất nhanh. Chú nghĩ thế. Thứ hai là cái bếp thì chú làm trước khi chú không định dùng cái hút mùi ấy, là chú cũng phải suy nghĩ rất kỹ, vì không ai làm cái việc như thế bao giờ cả. Thế nhưng mà do chú cũng dùng nhiều bếp mà nó không có cái hút mùi ở cái nhà chung cư ấy, trần nó rất là thấp, nhưng chú thấy cả chục năm mà nó không bị ám khói gì cả. Thì chú mới nảy ra ý định là mình đã có kinh nghiệm, là mình không có, cho nên chú rất tự tin khi mà đặt cháu là chú chỉ làm một tầng và không làm hút mùi. Mình hiểu cách dùng của mình, cái nhu cầu của mình tới đó, và mình hiểu được là đối với mình không cần cái đó bởi vì cửa đã sổ chứng kiến rồi. Đã chứng kiến nhà chung cư nó thiếu cửa sổ hơn nhà này nhiều cháu. Thế mà nó không bị. Tôi thấy một điều là nhiều người hãy vì cái vấn đề là tâm lý, hoặc là thấy nhà hàng xóm như thế, cái nhà mình bắt chước làm y như thế, thì cái điều này nó lặp đi lặp lại rất là nhiều đơn vị. Thì cái công năng sử dụng không hết, mà cái nhu cầu chúng ta á, lưu trữ thì đa phần diễn ra hệ tủ dưới. Vậy thì không lý do gì mà không đầu tư bên dưới cho thực sự tốt. Còn bên trên thì có thể là phát sinh theo năm tháng, nếu như gia đình có thêm thành viên, tăng công năng thì có thể làm thêm sau. Đó. Nên là qua cái hệ tủ của chú á, thì cháu cũng học được rất là nhiều cái bài học. Bài học về thứ nhất là thi công, thứ hai là cái tư duy sử dụng đồ đạc. Bởi vì có những cái ví dụ như là chú sử dụng ở đây đi, thì chú không có đầu tư hết một lần, mà chú chia giai đoạn ra. Bởi vì bây giờ là chú lưu trữ mà còn trống, rồi cộng thêm là những cái phần thiếu như là cây chia nè, hoặc là tấm lót nè, chú chưa bổ sung. Bởi vì lý do là chú phải dùng đã, phải hiểu nó đã, thì mới bổ sung theo năm tháng được. Biết cái nào để đâu, ở ngăn kéo nào, thấy nó hợp lý rồi thì mình mới ấn định. Vì cái khay chia nó phải khớp với lại ngăn, cho nên chú để cái khay chia sau này, sau khi sử dụng tương đối ổn thì chú bắt đầu chú mua cái đó. Đấy, nhiều khi là người ta cứ bị ấn tượng và định kiến làm cho lại phải làm cái lắp đó, mà trông nó đã lắp thế thì lại muốn lắp cái tầng trên nữa. Đúng rồi. Cuối cùng là bị tốn tiền thêm mà lại không dùng, toàn dùng làm kho thôi, để ba thứ lằng nhằng. Mà thậm chí để mà cũng không lói được nữa chứ, bởi vì nó cao quá. Lấy không lấy tiền. Nhất là làm tủ cánh mở này thì quá cực khi mà lấy đồ. Thôi tốn một chút nhưng làm ngăn kéo tính sử dụng hiệu quả hơn, mà mình không phải đầu tư nhiều, cho nên mình giảm được cái đầu tư nhiều. Bỏ được tầng trên, cháu dư tiền để làm thật chu đáo tầng dưới. Tầng dưới. Đấy, thế thì mình vẫn hiệu quả mà nó vừa đẹp hơn, quang đãng hơn, thông thoáng hơn. Thì qua cái bếp của chú là cháu cũng có một cái góc nhìn khác, và muốn khuyên mọi người đó là dồn toàn lực xuống này thì nó sẽ hiệu quả về năm tháng lâu dài. Chú thấy là dùng chú rất là hài lòng, mấy cháu chia nó cũng hợp lý. Những cái ngăn, những cái dùng được cái để máy lọc nước, lọc biết cháu bố trí rất là hợp lý. Nó không dư mà không thiếu các thứ. Thế là chung là vừa đủ. Mấy cái thích nhất là cái ngăn kéo góc. Mê nhất, mà ai vào nhìn cũng rất là thích cái đó. Nó mở ra toàn bộ nhìn để được nhiều đồ này, 3 tầng. Còn những
cái phương án khác kia thì quay trông nó rối nữa mà nó không được bao nhiêu. Nhưng mà khi chú sử dụng cái này á, chú có lo lắng cái yếu tố mà bị lãng phí không gian không? Ui, đến tận dụng hết, còn hai cái chỗ bên cạnh đáng bao nhiêu cháu? Dạ. Đáng bao nhiêu, thay vì nếu mà làm theo cách khác mà mở ngăn cánh ấy, thì còn bỏ dư không gian rất nhiều. Dạ. Chứ ba cái này đáng chi? Thế làm cái này tính ra là sử dụng được nhiều hơn so với việc mà mở cánh kia. Mở hơn nhiều chứ. Dạ. Tưởng là tốn kém, tưởng là lãng phí không gian, nhưng mà hóa ra lại ngược lại. Không gian là tiền. Dạ. Cháu tiết kiệm được không gian thì nó ra tiền, đúng không? Rồi. Mất tiền ngăn kéo, mất tiền gỗ, mất tiền đóng, đơn giản như thế. Nhưng mà thu gọn đẹp này, chú lợi ra là nó lại rẻ đi. Mình lại dùng được việc của mình hiệu quả. Rẻ đi thì mình tăng lên cái chất liệu, những cái phụ kiện nó tốt lên thì dùng sướng lắm. Ẩy ra ẩy vào rất là nhẹ nhàng, mặc dù ngăn kéo rất là lớn mà đẩy nhẹ như là không xích. Chú có bao giờ là thử để gọi là tải trọng cho nó lớn với một ngăn kéo chưa? Chú chưa thử bao giờ. Nhưng mà chú thấy có cái ngăn dưới là mà chú để rất là nhiều son nồi ấy. Nó là nặng nhất đấy, nhưng mà nó chả hề hấn gì cả. Không xi nhê gì. Nó không khác gì là cái ngăn kéo không cả. Mỗi cái ngăn kéo của chú á, ở các vị trí á, đa phần nó sẽ chịu tải là 40 kg. Còn riêng ngăn kéo gốc thì nó chịu tải nhiều hơn là 50 kg. Còn các còn lại thì chỉ là 40. Thế còn đây nó vẫn còn có bộ ray 70 nữa. Nhưng mà nhiêu đây là chú đã đựng làm gì đựng hết đến, họ làm thế thôi chứ mình, ví dụ là do những cái bếp nấu của những nhà hàng ấy, họ có cần cái đấy, còn gia đình tư thì làm gì có gì để đến 70 kg. 40 là để đủ. 40 cũng chẳng đến thế. Thực ra họ tính 40 là tính luôn cả cái ngăn kéo bằng gỗ thì nó có thể là trọng lượng lên tới 7 đến 10 kg rồi. Thì còn lại còn 30 kg để chú Chúa cháu bảo làm sao để đầy xong rồi có phải cái nọ xếp lên cái kia cũng chả đến nỗi như thế, cũng không hết được. Họ làm thế thì nó tốt thôi, bởi vì quá trình sử dụng nó không bị xô lệch. Những cái thanh dây đó nó cái in như thế thì dùng nó chịu tải được tốt hơn. Thế chú dùng cái này thì chú thấy rất là hài lòng với cái thiết kế và cái ý định ban đầu nó thực hiện mình dự đoán đúng. Lúc đầu là cháu thấy cái bản thiết kế đầu tiên là cháu vẽ là kéo full hết mảng tường, là làm một cái đầy đủ lúc nó rộng bằng cái mảng tường của chú. Nhưng mà trong quá trình mà chú góp ý lại thì chú nói là cái nhu cầu của chú cũng không cần phải là kéo thẳng ra hết, bóp lại mỗi bên khoảng 20 cm. Thì cháu thấy một điều là nó cảm giác nó thông thoáng cho cái lối đi lại, nó không bị vướng mà nó lại thực ra bây giờ vẫn còn dư công năng. Trông nó vừa đỡ ra mà trông nó không bị choáng như cái người mà cố cảm giác là cố làm cho nó rộng ra về nhà hẹp. Nhưng cháu lùi lại thì tự nhiên nó rất là tự nhiên. Nó là cái không gian nó không bị bí bách. Suy ra cho cùng là bây giờ là còn dư nữa. Chia sẻ gì về góc độ mà chiều cao với là chiều sâu của cái bếp này không? Chú thấy rất là hợp lý. Không như ban đầu là chú bảo để rộng ra. Thì cháu thu lại 65 là rất là hợp lý. Lúc đầu như chú muốn cho nó rộng là 70. 70 thì sợ là nhiều cái chồn như trong góc đó, nó sâu mình khó vệ sinh, còn khi mình dùng không có hết lãng phí. Mãi dùng không hết nữa chứ. Nó kéo theo hàng loạt thứ. Nhưng mà chú cũng sớm nhận ra điều đó khi mà cháu tư vấn thì chú thay đổi ngay. Nên cháu thấy con số 65 về cái chiều rộng nó là hợp lý và nó dùng nó hợp lý được. Rồi còn cái chiều cao thì chú có thấy bị cao quá không? Không, chú cũng ướm thử từ trước khi mà làm bếp rồi. Cái bếp phụ cũ ấy, chú làm tạm ấy, chú đã cân đối rồi. Là chú đã đứng và trải nghiệm thực tế. Trải nghiệm rồi, đã sử dụng nó hàng năm mà. Là biết mình sẽ cần cái con số nào để nó hợp lý. Nếu mà nó chưa hợp lý chú kê cái chân của nó lên để chú thử nghiệm. Thế đến cái độ hợp lý là con số đó là chính xác. Có nhiều người hay nói sẽ sử dụng cái công thức là chiều cao của cái người đứng nấu chia 2 rồi cộng thêm 5. Thì cái này nó cũng ở tương đương như thế đấy cháu ạ. Thực tế nó cũng tương đương đấy, cái công thức đó được đấy. Áp dụng được. Đối với cháu thì chỉ có việc mình đứng mình trải nghiệm thực tế, cái khủy tay của mình thoải mái nhất thì đó là con số mình cảm thấy vừa vặn. Nhưng mà bản thân cháu học được một điều là người lùn làm bếp cao thì mình vẫn có những công cụ để mình đứng lên được. Nhưng mà người cao đứng cái bếp thấp này thì chắc chắn một điều là cháu nói đúng, chú không nghĩ là cái chuyện đó vì chú đứng thực tế. Nhưng mà nếu như mình không thực tế thì đúng là thà nó cao lên một chút thì mình đứng kê đệm ở dưới được. Chứ nếu mà thấp thì hết chữa. Đúng rồi, nó kéo theo hàng loạt cái hệ lụy. Loại vấn đề tất nhiên là phải kê cả bếp nó lên. Nhưng mà có sẵn cái công thức đó chú nghĩ là hợp lý thôi, ok thôi. Bởi vì hiện nay á, có những người ví dụ như là họ chiều cao thấp sử dụng đúng công thức đó thì cái làm cái bếp của họ chỉ có 81. Thì sau này trong quá trình thực tế sử dụng á, nó phát sinh những cái máy móc mà cái máy móc thì nó không thể mà đi không vào vừa rồi. Nên là cháu vẫn lời khuyên mọi người là
hãy làm cái bếp cao lên. Rồi. Họ cao lên thì con mình dùng hoặc là máy móc nó vừa. Còn mình có thấp một xí thì có chồng mình phụ, có những thành viên khác cùng hỗ trợ, hoặc là mình đôi khi miễn luôn cái công việc nấu nướng đó. Thực ra trong một gia đình thì cũng có nhiều người nấu chứ không phải là ít người nấu, cho nên ưu tiên cho cái người mà nấu nhiều, chứ không nó một cái con số chiều cao nó không khớp cho tất cả mọi thành viên trong gia đình, nên mình cứ ưu tiên nó cao đi, thì nó an toàn hơn. Nó ngay ra chính cái người dùng bếp ấy, cái cảm giác của họ chưa chắc đã đúng đâu, vì thế nào là cảm thấy thuận lợi, họ cũng không có cơ hội để làm việc ý. Muốn thế nó phải nâng lên hạ xuống, nâng lên hạ xuống thì mới cảm giác được cái nhu cầu của mình nó có tiện hay không, mà ít người làm được. Bởi vì cho thấy một điều là những người nào mà càng dùng bếp lâu năm á, họ bằng lòng với những cái gì họ đang có, hay còn gọi là bằng lòng với cái chiều cao thói đó. quen Nó gọi là nó bị trì hoãn cái tư tưởng của họ luôn. Ví dụ như con nói là những người dùng bếp 79, con vô là cũng thấy rất là thấp, nhưng đối với họ nói cái này nó quen thuộc, nó vừa rồi và họ không muốn thay đổi nữa, thì cái điều này cũng là một cái tư tưởng bị ảnh hưởng cực kỳ. Cái thói quen đó là thói quen cần phải sửa, do là thói quen sai mà họ cũng không nhận ra được. Họ không nhận ra được, không có đi một cái nơi nào khác để trải nghiệm cái khác. Cho nên chú làm cái này đó, chú phải kê cả lên này. Ví dụ ở cái mức ý đấy, sau chú nếu mà thấp thì chú lại kê cái gỗ lên, cái ghế cái gì đó lên, chú căn làm sao cho mình cảm thấy thoải mái nhất. Mà không nhiều người làm được thế đến đâu. Một con số là mình dừng lại. Họ không có cái điều kiện, và họ có cái cảm giác thói quen. Ui, nó bếp thấp thì cực lắm cháu ơi. Chú đã sử dụng cực lắm, mỏi cổ mỏi lưng. Với lại một điều nữa cháu thấy á, là với căn bếp của chú á, là chú có làm căn bếp dã chiến để mình sử dụng trong khoảng thời gian 1 đến 2 năm. Trước khi mà chuyển qua làm một căn bếp hoàn chỉnh như này thì phải trải qua cái giai đoạn mà gọi là nằm gai nếm mật đó, thử nghiệm đó, để mình hiểu được cái nhu cầu mình tới đâu. Còn nhiều người có tâm lý là khi làm xong cái nhà mới thì người ta làm luôn cả căn bếp cùng một cái thời điểm đã về nhà mới, thì cái tâm lý là ai cũng muốn cho nó xong tươm tất hết. Nhưng mà chính cái tư tưởng đó là cuối cùng sau khoảng 3 đến 4 năm họ lại phải thay đổi căn bếp lần hai, cải tạo nó rất là nhiều chi phí. Ông bếp bao giờ cũng phải làm cuối cùng sau ông xây dựng, mà không có cái bếp thì không ở được nhà. Cho nên lúc ấy chủ nhà là rất vội vã, cho nên là nhiều khi chưa hài lòng lắm thôi thì cứ gật đầu cho nó qua. Thế này là nguy hiểm, cái bếp phải ưu tiên nhất. Chính cái điều đó là ảnh hưởng cực kỳ. Mà để dành cho nó thời gian sớm đi, mình làm sẵn trong tư duy đi, chứ đừng chờ lúc mà làm nhà mới đầu mới nghĩ, thì chú nghĩ là không ổn. Theo chú nghĩ, ví dụ như một người có tài chính ít thì có thể làm được căn bếp như chú không? Ví dụ như họ chỉ có chú nghĩ là có thể làm được, nhưng mình làm từng phần. Đấy, làm từng phần. Gọi là chia tách giai đoạn ra. Bởi vì có nhiều người họ nhìn vô căn bếp của chú, nó căn bếp ông này làm tùm lum hết, chắc là tiền cũng nhiều lắm, thì làm sao mà tôi có đủ điều kiện như cái người đó để họ thực hiện được căn bếp đó. Thì cháu cũng ở góc độ là nếu như mà làm căn bếp như này, đầy đủ cái này, thì chắc hẳn là con số tiền nó khá lớn, nên mình sẽ chia nhỏ cái giai đoạn. Đúng rồi. Để những cái về sau thì mình vẫn giữ được cái trước, nó không bị tốn tiền. Mình làm 2 lần như làm nhà ngày xưa. Thế thì phải vượt qua được cái rào cản tâm lý. Là nhiều người sẽ vào chê của căn bếp mày làm không ra hồn gì hết, làm mà còn chưa bổ sung cánh hay là ngăn kéo, thì cái đó phải cái yếu tố tâm lý phải vững. Thực sự ra mình làm cho mình, cho nên mình ưu tiên cái quan điểm của mình. Người đánh giá chỉ là đánh giá lất phất mà thôi, không phải nhu cầu của họ. Cho nên không ngại về cái việc họ chê hay họ không chê. Khen nhưng mà nó không hợp lý mình thì mình là thằng người dùng là mình khổ nhất. Cho nên không ngại cái đó. Nhưng mà có một cái lời khuyên là tất nhiên là mỗi người có một khoản tài chính nhất định, nhưng mà trong cái nhà thì chú ưu tiên nhất cái bếp. Mọi người hay ưu tiên cái phòng khách, bàn ghế salon rất là lẫy, nhưng mà để trả cho cái phí cho cái nhà, cái bếp thì rất là ít. Thực ra mình dùng cái bếp nhiều nhất trong tất cả các phòng, cho nên mà cái đó nó sử dụng nhiều, cho nên mình ưu tiên cho nó thì mình sướng lắm. Thế thì là cái sự đầu tư sẽ là tập trung nhiều hơn vào căn bếp. Thực ra thì cháu thấy một điều là diễn ra mọi hoạt động gia đình, cái tình cảm gắn kết hay không cũng đều quay quanh cái phòng bếp. Sau đó tới bàn ăn, rồi là tới phòng ngủ. Tính ra phòng khách là cái nơi mà có thể là ít nhất dùng ít hơn nữa. Có lẽ người nhà thì ngồi để xem tivi. Đôi khi tivi bên này cũng lắp ở khu vực bếp luôn. Chú định làm cái chỗ này như cái cánh cửa mở ra đây, quay bếp. Là ý là lắp cái tivi chứ. Nó có thể
là chú ngồi ăn là có thể là xem được luôn đó. Dạ. Cho nên là cái khách thì ít lâu ít mới có người đến, cho nên là cũng không cần ưu tiên cho một vài ngày đó, mình ưu tiên cho chính mình và gia đình mình sử dụng. Mình sử dụng hàng ngày từ sáng đến tối thì mình phải ưu tiên cho nó. Mà làm một cái bếp mà nó thích ý, cái tâm lý cháu cảm thấy dễ chịu. Như là xem một cái bức tranh thì cái tâm lý của cháu cũng thư giãn, thoải mái. trên đường rất nhiều cái việc như vậy. Chứ còn một cái mà mình không làm tới nơi tới chốn, không ra hồn thì cảm giác ức chế, thiếu trước hụt sau, thì cái tâm lý đó mà không được giải tỏa thì bực bội lắm, đi tìm cái nọ kia mà cứ phải ngó nghiêng lôi cái nọ ra để nhìn cái kia, nó gây cho mình cái bức xúc thì nó cũng không tốt cho sức khỏe. Tôi nghĩ sao về cái việc mà làm một căn bếp phải dành cái thời gian để thiết kế trước, tính toán trước. Nhiều người là gọi là nhận cái dịch vụ là thiết kế miễn phí từ cái đơn vị thi công. Chú thì chú nghĩ này, chú không làm trong cái ngành đó, nhưng mà chú vẫn nghĩ một cái nguyên tắc chung là thế này: cái gì nó cũng có giá của nó. Nếu mà họ bớt cái này thì họ phải được tăng ở chỗ khác. Ví dụ họ có thể giảm cho mình cái phí, người ta biếu cho mình cái tư vấn và thiết kế, thì họ phải lấy ở đâu ra? Họ phải lấy ở cái việc thi công trong cái bếp của mình, chứ không có lẽ họ làm mất công. Đấy, cho nên là không ham cái đó. Thì cháu tiếp xúc với chú không ham cái đó. Rồi. Có mấy triệu đó thì nếu với cháu bỏ ra mấy triệu đáng gì, một cái bếp khi hơn 100 triệu. Thế thì bỏ mấy cái triệu ra, nhưng bắt đầu từ khâu thiết kế không hợp lý là sử dụng không hiệu quả. Không hiệu quả có nghĩa đồng tiền mình bỏ ra là lãng phí. Lãng phí nhiều chứ đâu có mấy triệu. Cho nên chú không ngại gì cái đó. Thì tính ra cái công đoạn mà thiết kế và tư vấn ở giai đoạn ban đầu, nó là cái phần giúp mình tiết kiệm được lâu dài và đem lại cái hiệu quả và cái sự hài lòng của mình. Vì mọi thứ mình đã được thấy từ trước, từ trên bản vẽ. Nếu có sai thì mình có thời gian để chỉnh trước. Chứ bây giờ người ta cho không, có khi mình cũng cảm thấy nếu mình muốn có cái gì đôi khi cũng ngại, mà hơn nữa chẳng cái gì cho không đâu. Người Mỹ nói là miếng phô mai miễn phí chỉ có trong bẫy chuột. Thế nên đừng có tưởng như thế được ăn cả, họ sẽ lấy cái khác của mình. Thế nên mình trả nó một cách xứng đáng đi. Cái khâu đầu tiên mà thiết kế nó xấu, nó không hợp lý, cái là tốn rất là tiền, rất lãng phí. Không phải lãng phí ít đâu nhé, một vài triệu đâu. Tôi thấy một điều là hiện nay là cái tư tưởng mà để trả tiền tư vấn và thiết kế là người ta chưa quen, cái điều đó. Nhưng bên châu Âu là hoặc là châu Mỹ là cái điều đó người ta mặc định luôn rồi. Thì thực tế đấy là thực tế, trả theo giờ. Cái gì mà cho không cháu? Người ta làm công mất sức, người ta phải học hành, người ta phải trải nghiệm, người ta mới ra thiết kế được. Mình trả cho người ta một cái khoản đó nó quá xứng đáng luôn. Đúng không? Cháu phải học, chứ không phải tự nhiên cháu làm ra. Mà học xong rồi chưa xong, cháu phải đi làm để trải nghiệm. Thì cháu mới có kinh nghiệm như thế. Thế thì cái đồng tiền đó nó rất xứng đáng với họ. Mà thực ra đằng nào cũng trả, chẳng qua là trả trực tiếp, hai là trả gián tiếp qua cái khâu thi công của mình. Ta bớt ra một ít để trả một cái tiền thiết kế. Chứ đừng nghĩ là cái đó mà được không. Thực ra ngày trước mà cháu làm công việc mà thi công này nè, là cháu cũng kèm luôn cái dịch vụ là miễn phí tư vấn và thiết kế. Thì thực ra mình cũng rút ruột từ cái vấn đề này. Rút chứ cháu lấy ở đâu ra? Chứ trễ đâu mà cái người mà cái công thiết sức kế cháu ngồi họ vẽ hay tư vấn thì lấy từ cái tiền vật liệu này. Thế rồi từ cái nào khác như ở trong công việc thi công này lấy một khoản khác cũng bằng tiền mình chi thôi. Mình làm tách bạch ra như thế rất là hài lòng cho cả hai. Người ta, cái người làm người ta cũng thấy xứng đáng và xứng đáng ta làm kỹ sẽ tốt cho mình. Chứ còn cái trò cho không thì nó khác kiểu, thực ra cũng chẳng phải cho không. Cái nào ra cái đó, chú rất thích thế. Chẳng ai tự nhiên người ta học hành bao nhiêu năm xong rồi đi làm trải nghiệm, cũng có những cái sai lầm, có cái trả giá, có những cái đền, mãi mới ra được cái kinh nghiệm đấy. Thế tại sao lại không trả cho người ta cái kinh nghiệm? Rồi, chúng ai cũng hiểu được như chú, góc độ đó thì linh hoạt hơn. Mà cháu cũng hy vọng rằng là nhiều người sau khi xem video này họ cũng sẽ cảm nhận được một điều là cái công đoạn mà thiết kế và tư vấn bước đầu nó quan trọng vô cùng. Tránh cái trường hợp mà lồng ghép giữa hai yếu tố nó chung với nhau thì nó sẽ không còn gọi là công tâm và chuẩn mực nữa. Nó sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều về cái mặt mà trải nghiệm sử dụng sau này. Và nó tiết kiệm, vì thiết kế khi mà hợp lý với nhu cầu sử dụng ấy thì chính là rất tiết kiệm.
vài triệu thì người ta tiết kiệm mình được nhiều hơn vài triệu. Tiết kiệm nhiều hơn. Đúng nhiều. không? Cháu công nhận không? Mình có Cháu quyền, hạch toán được ra ngay Dạ. cái gì đâu mà. mình có quyền can thiệp và sửa đổi, Vâng. không có phải là kẻ nể hay mất lòng. Rồi. Khi mà làm việc với cái người mà miễn phí á, Rồi thì mình như người ta cho mang nợ mình xin. mà thiệt ra mình đang trả tiền để họ làm cái tủ cho mình, đấy. khổ như thế. Tự nhiên là mình làm khổ mình. Dạ. Mà thiệt ra cái điều này Cháu thấy cũng khá là ít. Chưa, Dạ. tôi thấy ít Ít người người nhận nhận ra ra. những điều đó lắm. Dạ. Mà Vẫn người thích cái gì đó cho không. mà người nhận ra được á thì chắc chắn một điều là căn bếp của họ luôn luôn Rồi hài ở lòng. mức độ hài lòng Ờ. và cảm thấy nó Chú thấy rất là hợp lý, chú cũng không có thấy sai phàn nàn với cái điều gì cả. dạ Trong quá trình sử dụng thì chú thấy tất cả ngăn kéo những cái tủ mà cháu thiết kế là nó sử dụng rất là hiệu quả. dạ Tính toán từ cả những cái lọc nước lọc nước cho chú. Thế là chú thấy rất là hiện hài tại lòng. cái khu vực lọc nước của chú là bằng nhựa rồi, thì Ờ. nếu tương lai chú bổ sung thì cũng không lo yếu tố bị ẩm Cũng nữa. không đáng nữa chú ơi. Khi mình kỹ ngay từ cái đồ tốt mà thi công tốt thì Dạ. nó không hở thì không có ướt thì việc chi phải tốn cái công như thế. Dạ Thà cái công đó cháu làm kỹ vào cái phần đường ống đi. dạ rồi cháu hiểu. Tại sao lại cứ phải lo là cứ phải đoán là cứ phải chấp nhận cả chuyện nó dò dỉ trong để phòng bao giờ. Dạ Không làm rồi. thế, làm kỹ ngay từ nguồn được. Dạ rồi. Rồi thì cảm ơn những cái câu hỏi, những cái chia sẻ của chú về vấn đề là cái bếp này. Thế thì hy vọng là chú sẽ trải nghiệm cái bếp này trong thời gian dài sắp tới, sẽ có nhiều cái mặt hài lòng hơn. Rồi, cảm ơn chú nhé. Cảm ơn. Dạ rồi.